chào các bạn đã quay trở lại với kênh tin tức Sao Việt. Và sau đây là tin tức. Sau 20 năm, Ôi Tình Yêu của Thanh Thảo vẫn chưa hết hot. Ngoài liên khúc búp bê, khán giả còn được thưởng thức những ca khúc hit làm nên tên tuổi của Thanh Thảo như Ôi Tình Yêu, OK Mình Chia Tay. Tối ngày 8 tháng 7, 2016, Lê Show Kết Ân Movin kỷ niệm 20 năm ca hát của nữ ca sĩ Thanh Thảo đã diễn ra thành công tại Cung Văn Hóa Việt Xô. Sau khi được MC tổng kết chặng đường 20 năm ca hát với những cột mốc quan trọng, Thanh Thảo chọn bài hát Đêm Huyền Diệu để mở màn cho Lê Show cùng nhật ký tuổi thanh xuân của mình. Bài hát này mở ra không gian của phòng trà, của ánh đèn màu và sân khấu với khán giả, với những tâm sự của đời người nghệ sĩ, nói tiếp là kiếp cầm ca và liên khúc tình đời phận tơ tầm. Bên cạnh sự xuất hiện của khách mời đầu tiên ca sĩ Dương Triệu Vũ, trong phần này, Thanh Thảo mặc trang phục màu vàng đồng được nhà thiết kế thực hiện với ý tưởng dựa trên hình ảnh của một cô ca sĩ phòng trà sang trọng, cổ điển, quý phái trong thập niên 70. Ngoài ra, Dương Triệu Vũ gửi tặng khán giả ca khúc Tương Tư Nàng Ca Sĩ. Thanh Thảo khéo léo dựng chuyện về những cảm xúc của chính mình trong quá trình làm nghề và cống hiến, cho tới khi quyết định thực hiện trong đêm live show lần này, tiếp nối là liên khúc Mưa với sự xuất hiện với các khách mời Lam Trường, Đàm Vĩnh Hưng và Quang Dũng. Khách mời Đan Trường cùng Thanh Thảo phối hợp ăn ý và ngẫu hứng trong bài hát Tình Nghĩa Đôi Ta Chỉ Thế Thôi. Sau đó, anh Bo làm khán giả bất ngờ khi hát nhạc phẩm Bolero nổi tiếng của nhạc sĩ Châu Kỳ, Con Đường Xưa Em Đi. Justin Nguyễn là giọng ca hải ngoại lần đầu tiên đến với khán giả Hà Nội. Anh đã từng theo Thanh Thảo tầm sư một thời gian, nam ca sĩ trẻ song ca với người chị mà mình quý ca khúc Tình Đắn Đo. Một mảng âm nhạc không thể nhắc đến trong sự thành công tạo nên tên tuổi của Thanh Thảo là hình ảnh búp bê cùng những album cháy thị trường và tạo nên thương hiệu búp bê của Thanh Thảo. Thanh Thảo trong năm hình tượng búp bê thay đổi liên tục, năm bộ trang phục, từ búp bê đẹp xinh là hình tượng nguyên bản cô tinh nghịch dễ thương với chiếc đầm xòe trắng nhẹ nhàng xuất hiện trên chú ngựa gỗ, đến búp bê biết yêu với hình tượng hip hop sôi động màu sắc. Sau đó, Thanh Thảo lại biến hóa để lột xác thành búp bê cô dâu thật lộng lẫy với chiếc đầm cưới trắng bông, chính là búp bê Happy. Hình tượng búp bê thứ tư của cô là búp bê con trai cùng trang phục trắng đen, mang phong cách tomboy cá tính ngộ nghĩnh. Sau cùng là nàng búp bê buồn với trang phục đầm ngắn, đen trẻ trung, duyên dáng. Không gian âm nhạc của sân khấu chuyển màu sắc thật lãng mạn, đưa khán giả trở về với những hit lớn, đã khẳng định tình yêu của cô trong lòng khán giả với Có Quên Được Đâu, Ta Chẳng Còn Ai và Khi Giấc Mơ Về. Thanh Thảo biến thành nàng thơ mơ màng kiêu sa trong chiếc đầm đuôi cá màu thạch anh lấp lánh. Cô song ca cùng anh hai Lam Trường ca khúc Khi Giấc Mơ Về. Sau đó, Lam Trường tặng khán giả của thủ đô bài hát Sau Tất Cả. Với ca khúc này, Lam Trường từng gây sốt trên mạng xã hội, với nên khi thể hiện lại tại sân khấu Cung Việt Xô, anh tiếp tục nhận được sự chào đón nồng nhiệt. Thanh Thảo và Quang Dũng luôn là cặp đôi tình tứ nhất trên sân khấu bởi sự gắn bó của họ từ những sản phẩm chung như album Hoài Niệm Dấu Yêu hay ca khúc Vị Ngọt Đôi Môi. Lần này, cả hai cùng song ca Đi Về Phía Thinh Lặng, một sáng tác của Châu Đăng Khoa. Khách mời Quang Dũng mang đến cho khán giả chương trình bài hát Bay Đi Cánh Chim Biển của nhạc sĩ Đức Huy. Chương trình sôi động với màu sắc của âm nhạc hiện đại cùng những ca khúc hit một thời như Ôi Tình Yêu, OK Mình Chia Tay, Khóc Cho Yêu Thương, Bạc Trắng Tình Đời, Trái Tim Không Lời, Đêm Không Sao, Hãy Yêu Nhau Đi được remix lại cùng bản phối mới trong liên khúc Non-Top. Phần này cũng có sự xuất hiện khách mời đặc biệt giờ chót, chính là Đinh Tiến Đạt. Cô đã thể hiện ca khúc chính chủ đề của Lê Show mang tên Kết Em Movin, tạo sự tưng bừng khiến khán giả trở nên cuốn hút với sự hò hét của các fan khán giả trung thành. Ông Hoàng Nhạc Việt, Đàm Vĩnh Hưng song ca cùng Thanh Thảo ca khúc Tình Nhạc Phai. Trong chiếc đầm trắng tinh khôi bằng chất liệu ren, Thanh Thảo thể hiện đam mê và tình yêu lúc nào cũng nồng nàn và tràn đầy với âm nhạc qua bằng ca khúc Nếu Chỉ Còn Một Ngày cùng dàn sao nam khách mời. Xin cảm ơn tất cả các quý vị và các bạn đã đồng hành cùng tin tức Sao Việt trong thời gian qua. Chúng tôi mong rằng các quý vị và các bạn hãy tiếp tục ủng hộ cho tin tức Sao Việt để chúng tôi có thêm nhiều động lực cho ra mắt thật nhiều sản phẩm hay hơn để phục vụ cho quý vị và các bạn nhé. Một lần nữa, chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.